Chị Năm ơi, chị Năm làm gì vậy chị Năm ơi? Ăn cơm. Em nói ăn cơm đi. Ăn cơm, ăn cơm. Ăn không? Ăn cơm. Ăn cơm không? Em ăn cơm không? Nào, lên tay đi. Đi không? Tay kia nữa, bắt tay này nữa, tay bên này nữa, đưa tay này ra bát nữa. Giỏi quá. Giỏi quá. Thôi lên tay. Lên tay cho đi chơi, đi.